Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, có lẽ ai cũng ít nhất một lần trong đời đi nằm viện. Nhưng nằm viện ở Nga như thế nào? Chắc sẽ có nhiều người băn khoăn và không biết nằm viện ở Nga sẽ như thế nào, nhất là không biết tiếng Nga. Có một điều đặc biệt, trong đợt dịch Covid-19 vừa qua, có một nữ y tá Nga đã chỉ mặc bikini bên trong bộ đồ bảo hộ trong suốt để điều trị cho bệnh nhân. Tôi sẽ mô tả ở phần cuối video, mời các bạn đón xem. Các bạn thân mến, nhà nước Nga luôn dành lượng ngân sách rất hào phóng cho ngành chăm sóc y tế và giáo dục trẻ em. Đối với người Nga thì chế độ thăm khám bệnh được thực hiện theo chế độ bảo hiểm y tế. Trong đó tất cả các trường hợp cấp cứu, điều trị cho trẻ em dưới 18 tuổi, người già trên 60 tuổi, người tàn tật đều được miễn phí hoàn toàn. Đối với người nước ngoài được thực hiện theo chế độ chi trả viện phí trừ trường hợp cấp cứu. Tuy nhiên, cách đối xử của nhân viên y tế là như nhau, không phân biệt quốc tịch. Nếu vào viện mà bạn không biết tiếng Nga, nếu cần phải hỏi thông tin của bạn, tình trạng bệnh tật của bạn, họ sẽ cho phép bạn nối máy với người thân hoặc bạn bè của bạn để phiên dịch. Trong quá trình nằm viện cũng vậy, khi cần trao đổi thông tin với bạn, nhân viên y tế đều sẵn lòng cho bạn gọi điện cho người thân và luôn lắng nghe bạn mà không có sự bực tức khó chịu nào. Vậy nên, trong quá trình nằm viện, bạn hoàn toàn yên tâm, chỉ việc ăn ngủ và tuân thủ các phác đồ điều trị. Tuy nhiên, khi vào nằm viện, bạn phải luôn tuyệt đối tuân thủ mọi quy định của bệnh viện, nhưng nếu bạn không biết tiếng Nga thì làm thế nào? Vậy nên, trong video hôm nay, tôi xin giới thiệu với các bạn một số quy định đối với bệnh nhân khi vào nằm viện và người nhà đến thăm bệnh nhân để các bạn tự biết và tự tuân thủ chấp hành. Kể cả đối với bạn là người đến thăm bệnh nhân cũng cần phải biết và lưu ý. Yêu cầu đối với bệnh nhân trong bệnh viện: không nói chuyện và cười lớn, làm ồn, đóng sầm cửa, gõ gót giày, nói chuyện điện thoại gây ồn ào. Thực hiện các quy trình điều trị vào những giờ nhất định, cho phép bạn tự xác định chính xác trình tự và khả năng tương thích của các phương pháp điều trị, cũng như thời gian nghỉ ngơi sau điều trị. Y bác sĩ sẽ không thăm khám bừa bãi, khiến cho bạn mệt mỏi. Do đó, trong giờ bệnh nhân nghỉ ngơi, không gian bệnh viện tuyệt đối yên tĩnh, chỉ trừ trường hợp ngoại lệ đối với các trường hợp cấp cứu. Trẻ em nằm viện, người nhà không được phép đến thăm bệnh nhân. Với những bệnh nhân nặng hoặc có chỉ định đặc biệt, bệnh nhân phải nghỉ ngơi tuyệt đối tại giường. Bệnh nhân bị nghiêm cấm chủ động di chuyển trên giường, thậm chí là ngồi dậy. Việc chăm sóc người bệnh do y tá và nhân viên điều dưỡng của khoa thực hiện như cho ăn, vệ sinh cá nhân, v.v. Mỗi bệnh nhân phải tuân thủ các yêu cầu của y tá và các nhân viên y tế khác khi họ thực hiện các thủ thuật hoặc hướng dẫn khác nhau của bác sĩ chăm sóc, tuân thủ kế hoạch điều trị do bác sĩ chăm sóc khuyến nghị. Người bệnh có trách nhiệm thực hiện các đơn thuốc và khi không thể thực hiện vì bất kỳ lý do gì, phải có nghĩa vụ thông báo cho bác sĩ điều trị về việc đó. Thái độ nhân ái lẫn nhau giữa nhân viên y tế và bệnh nhân, khách đến thăm hoặc người chăm sóc bệnh nhân rất quan trọng. Mỗi bệnh nhân phải hiểu điều này và cũng phải tôn trọng quyền của những bệnh nhân khác. Tất cả bệnh nhân đều được tiếp cận điều trị bình đẳng vì lý do y tế, không phân biệt giới tính, chủng tộc, quốc tịch, ngôn ngữ, nguồn gốc xã hội, vị trí xã hội, thái độ đối với tôn giáo, tín ngưỡng và các hoàn cảnh khác. Người bệnh có nghĩa vụ cung cấp đầy đủ thông tin về các bệnh đã qua, thông tin cung cấp phải đầy đủ và chính xác. Bệnh nhân có nghĩa vụ chăm sóc chu đáo tài sản của bệnh viện, không uống rượu bia, hút thuốc lá và các thói quen xấu khác trong thời gian điều trị. Khách đến thăm bệnh nhân phải thay giày dép, tuân thủ thời gian thăm khám theo quy định của bệnh viện, giữ gìn vệ sinh sạch sẽ, hút thuốc đúng nơi quy định. Có bệnh viện cấm hút thuốc trong khuôn viên bệnh viện, trong một lúc không được quá 2 người vào thăm bệnh nhân. Bệnh viện thường bố trí một phòng đặc biệt, có thể là hành lang, được trang bị cho những người thân đến thăm. Điều dưỡng viên đảm bảo việc tổ chức thăm bệnh nhân, đồng thời kiểm soát số lượng và chất lượng thực phẩm do người thân đưa vào. Để bảo quản thực phẩm mang từ nhà đến, bệnh nhân được bố trí một bàn cạnh giường đối với thực phẩm khô và một chỗ trong tủ lạnh đối với thực phẩm dễ hỏng. Trong tủ lạnh, sản phẩm nên được bảo quản trong túi nhựa có ghi tên bệnh nhân và số phòng của người đó. Trong tình huống bệnh nhân có hành vi không đúng mực như xúc phạm nhân viên y tế, có hành động bạo lực đối với họ, v.v. Hành động của bệnh nhân được coi là xúc phạm và có tính chất côn đồ sẽ bị xử lý theo luật tùy theo từng mức độ. Giờ đến thăm bệnh nhân, giờ thăm bệnh nhân thường từ 17 giờ đến 19 giờ 45 phút, các ngày cuối tuần và ngày lễ thì từ 11 giờ đến 13 giờ và từ 16 giờ đến 19 giờ 45. Trong một số trường hợp, theo lệnh của trưởng khoa hoặc người có trách nhiệm sẽ cho phép vào thăm bệnh nhân vào những giờ khác. Bệnh nhân cũng sẽ được thông báo về việc hủy thăm khám do cách ly hoặc các lý do khác. Chế độ thăm hỏi bệnh nhân đối với người bệnh nặng do các trưởng khoa quy định riêng. Trong khuôn viên bệnh viện, bệnh nhân và khách đến thăm bị cấm sử dụng ấm điện, nồi đun điện, lò sưởi, bếp điện và các thiết bị sưởi điện khác trong bệnh viện. Cấm nấu ăn, cấm cất giữ quần áo ngoài, giày dép, đồ gia dụng, v.v. trong phòng điều trị. Tất cả quân tư trang phải gửi ở phòng gửi đồ của bệnh viện. Cấm ngồi lên bệ cửa sổ, nghiêng người và nói chuyện qua cửa sổ. Cấm ngồi lên giường bệnh nhân. Cấm mang đồ ăn, thức uống không có trong danh mục được cho phép. Cấm bảo quản thực phẩm không có bao bì, không ghi rõ tên bệnh nhân và quá hạn sử dụng. Cấm rời khỏi lãnh thổ bệnh viện mà không được phép của bác sĩ chăm sóc hoặc bác sĩ trực. Cấm dùng bất kỳ loại thuốc nào mà không có sự đồng ý của bác sĩ chăm sóc hoặc bác sĩ trực. Cách xử lý khi vi phạm:
vi phạm các quy tắc về trật tự nội bộ, chế độ y tế, bảo vệ, vệ sinh và phòng chống dịch bệnh cũng như các tiêu chuẩn vệ sinh sẽ phải chịu trách nhiệm pháp lý do luật pháp Liên bang Nga quy định. Đối với thiệt hại về tài sản và trang thiết bị, bệnh nhân và người nhà đến thăm hoàn toàn chịu trách nhiệm theo quy định của luật pháp Liên bang Nga. Đối với các trường hợp vi phạm chế độ nội quy bệnh viện, bệnh nhân nội trú sẽ được xuất viện trước thời hạn và sẽ ghi rõ lý do trong giấy xuất viện. Đối với bệnh nhân ngoại trú, khách đi cùng và những khách khác sẽ bị trục xuất khỏi bệnh viện ngay lập tức. Đối với việc vi phạm các quy tắc an toàn phòng cháy chữa cháy, bệnh nhân và tất cả các khách đến thăm phải chịu trách nhiệm theo luật pháp hiện hành của Liên bang Nga. Các bạn thân mến, dù ở Nga có rất nhiều bệnh viện, nhưng nếu bạn đã đi qua bất cứ một bệnh viện nào đó, bạn sẽ không thể nhận ra đó là bệnh viện bởi rất yên tĩnh, rất ít người ra vào và đặc biệt là cái biển ghi tên bệnh viện cũng rất khiêm tốn, không có cổng vào hoành tráng như ở Việt Nam. Trong trường hợp nếu không may phải vào viện của Nga điều trị, các bạn nên tuân thủ các nguyên tắc chung của bệnh viện. Các bạn thân mến, trong đợt dịch Covid-19 vừa qua, có một nữ y tá tại một bệnh viện ở Tula, miền Trung nước Nga đã gây báo mạng chỉ sau một đêm do cô đi làm mà không mặc gì ngoài đồ lót bên trong bộ đồ bảo hộ, găng tay và kính bảo hộ trong suốt. Bức ảnh nữ y tá mặc bikini bên trong bộ đồ bảo hộ trong suốt, tay cầm khay thuốc chuẩn bị phát cho bệnh nhân đã được tờ nhật báo địa phương Tulskaya Novosti đưa tin hôm 19 tháng 5. Hình ảnh được ghi lại tại một bệnh viện các bệnh truyền nhiễm ở Tula, thành phố lớn nhất của vùng Tula, nằm cách Moscow khoảng 193 km về phía nam. Các bệnh nhân trong phòng được cho là không bận tâm đến trang phục táo bạo, nhưng cũng không thể cưỡng lại được việc liếc hoặc nhìn nữ y tá. Một nguồn tin chia sẻ bức ảnh đã nói với tờ Tulskaya Novosti. Tuy nhiên, bản thân nữ y tá được cho là đã quyết định mặc như vậy vì cảm thấy quá nóng bức khi mặc bộ đồ bảo hộ trong suốt cả ngày và không thể tưởng tượng được rằng nó đã bị lộ đến mức như vậy. Thay vì chịu sự chỉ trích hay chê bai, Zhukova lại được nhiều người dân bày tỏ sự cảm thông cổ vũ vì đã vất vả làm việc để cứu người trong thời điểm dịch bệnh khó khăn. Thậm chí giám đốc hãng nội y Mits Anastasia Yakuseva còn cho biết muốn mời nữ y tá làm người mẫu cho thương hiệu. Sau khi tự mình trải nghiệm, nhiều người dân cho biết bộ đồ bảo hộ thực sự bí và gây nóng bức, khó chịu. Dù chỉ mặc trong ít phút, nóng, mồ hôi thì cứ toát ra, gây mờ cả kính. Chưa kể các y bác sĩ còn phải mặc bộ đồ này trong cả ngày và tiết kiệm hết mức để làm việc, thật khâm phục họ, một người chia sẻ. Bà Anna Saricheva, giám đốc bệnh viện đa khoa vùng Tola cho biết nữ y tá Zhukova không bị phạt sau vụ việc. Cô vẫn đang công tác bình thường và được nhận xét là một nhân viên có trình độ cao, tận tình với bệnh nhân. Nữ y tá cũng đã không về nhà từ 2 tháng nay để dốc sức chữa trị cho các bệnh nhân Covid-19. Các bạn thân mến, dù nằm viện ở đâu, chúng ta cũng phải đều tuân thủ các nguyên tắc điều trị và nội quy của bệnh viện. Nhưng ở bệnh viện của quốc gia khác, chúng ta cần phải tuân thủ và chấp hành nghiêm túc hơn để gây thiện cảm của nhân viên y tế, đồng thời giữ gìn hình ảnh tốt đẹp của người Việt Nam chúng ta. Chúng tôi xin khép lại video tại đây. Chúc các bạn bình an qua vụ dịch Covid-19. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.